Xin mến chào quý khán thính giả đã đến với kênh Lúa Vàng. Trong chuyên mục đọc truyện đêm khuya đêm nay, chúng tôi xin gửi đến quý vị truyện ngắn Gánh gạo nuôi chồng của tác giả Thạch Thảo. Xin chúc quý vị có thời gian nghe truyện vui vẻ. Đừng quên bình luận và ấn đăng ký để ủng hộ kênh, chia sẻ để nhiều người cùng được thưởng thức những câu chuyện hay quý vị nhé. Còn bây giờ dưới diễn đọc của Thu Hà, xin mời quý vị chúng ta cùng thưởng thức Gánh gạo nuôi chồng. Trạm xá lúc 12 giờ đêm, đèn trên những dãy hành lang sập sệ đã tắt. Trời đổ cơn mưa rào đầu hạ dữ dội. Người đàn bà lưng còng run run chống gậy giữa đêm mưa gió, gọi cửa đầy khó nhọc. Có ai trực không? Các bác cứu con dâu tôi với. Cô Huệ trực trạm xá thắp ngọn đèn dầu Hoa Kỳ lên nhìn kỹ, chợt thốt lên. Thím Tư, sao thím lại đến đây? Con dâu bác, cây loan nó trở dạ, gấp lắm. Tính ra đâu đã đến ngày sinh hả bác? Đúng rồi, còn tận nửa tháng nữa. Nhưng con dâu bác, nó đang lăn lộn ở nhà rồi. Cháu đến mau đi, cứu giúp con bé với. Cô Huệ nghe giọng nói gấp gáp của người đàn bà lớn tuổi, vội cầm theo bộ đồ dùng đã được sắp xếp trước, dắt chiếc xe Phượng Hoàng ra bảo bà ngồi lên. Hai cô cháu chỉ khoác một tấm vải nhựa bay phần phật, rồi cứ thế đạp xe về nhà bà Tư. Trong nhà tậm tịt tối, người phụ nữ trở dạ thét lên yếu ớt giữa tiếng mưa dày đặc. Cô Huệ vội vàng đẩy líp cửa để vào buồng. Loan đang nằm trên giường, tóc bết lại dính vào vầng trán ướt mồ hôi. Tấm chăn kê dưới người cũng bị cô vỏ nát. Chị bình tĩnh nào, hít thở thật sâu vào. Cô Huệ vừa nói vừa quan sát tình hình sản phụ. Sinh non là một ca khó, làng ở nơi hẻo lánh quá, cách bệnh viện huyện phải đến 10 mấy cây. Giờ có bắt xe lên trên đó cũng không kịp mất rồi. Loan làm theo hướng dẫn của Huệ nên đã tỉnh táo đôi chút. Thấy ánh mắt khó xử của người hộ lý, cô rơm rớm nước mắt cầu xin. Xin chị, nếu có gì bất trắc, chị nhất định phải cứu con em. Ánh mắt van lơn của người đàn bà vượt cạn làm cho cô Huệ đau lòng. Đúng lúc ấy bà Tư bưng chậu nước nóng vào. Nghe thấy lời con dâu, bà không nói gì cả, chỉ chờ khi Loan hét lên trong cơn co bóp tử cung tiếp theo, bà mới ghé tai vào Huệ khẽ dặn. Này, cháu đừng có nghe lời nó. Bà khóc với giọng nước mắt khô kiệt. Cứu người lớn, con trẻ còn có lại được. Còn cô chỉ có một đứa con dâu đó thôi. Cháu nhất định phải cứu nó. Đêm thăm thẳm, xung quanh rục dịch có người chở mình loáng thoáng nói. Con gái bà Tư đẻ rồi à? Đẻ sớm coi bộ khó đẻ đấy. Thằng Định đi đâu nhỉ? Phải đến nửa năm rồi không về làng. Vợ bụng mang dạ chửa cũng không về. Do khổ, mẹ chồng nuôi bố chồng học chữ Nho, con dâu nuôi chồng học chữ Tây. Đến lúc vượn cạn thì chỉ có một mình. Thôi, ông đi vào lấy mấy quả trứng gà, tôi mang sang cho cái Loan tầm bổ. Trong cơn mưa có tia sét lóa đánh xuống rặng tre đầu làng, vừa hay soi rõ khuôn mặt Loan đang tái nhợt. Huệ vừa vuốt lưng trấn an cô vừa cổ vũ. Nào, chị cố lên nào, đứa bé khỏe lắm, em túm được đầu nó rồi. Bình tĩnh thôi chị, đừng có vội quá. 1, 2, 3, hít thở vào. Nào, dặn đi. Tốt rồi, sắp ra hết rồi. Cô con cố lên nào, ngoan ngoãn ra ngoài cậu đau mẹ nhá. Khỏe khoắn thế này chắc chắn là một cu cậu đó. Mưa không ngừng lộp bộp trên mái nhà. Trong nhà chị Loan vẫn tái mặt với từng cơn dặn đẻ. Đau đến chết đi sống lại. Đời người đàn bà cửa sinh là cửa tử. Loan đã chuẩn bị trước từ lúc mang thai đứa con đầu lòng. Nhưng ngay lúc này đây, cô bỗng nhiên sợ hãi. Cô nhớ đến lời chồng dặn trong lá thư gửi về nhà. Anh rất thương em với con, nhưng anh mới có việc, mọi thứ còn chưa ổn định. Nhà còn có mẹ già, kinh tế khó khăn. Mình không có điều kiện để nuôi đứa bé đâu. Em sang nhà thầy Hoan, nhờ thầy bỏ đứa bé đi. Nước mắt lã chã rơi thấm ướt chiếc gối đầy mồ hôi. Tim người mẹ quặn thắt, đau hơn cả từng đợt giày xéo trong dạ. Dù có thiếu thốn thế nào, đây là máu mủ ruột già của cô, làm sao có thể bỏ. Cô đã cố gắng giữ 9 tháng 10 ngày,
Chẳng lẽ nào đến phút cuối lại không giữ nổi con mình hay sao? Loan nghĩ vậy rồi hét lên một tiếng. Cảm giác cửa mình đang tách ra. Cơn đau tê dại làm cô không còn nhận thức được mình đang ở đâu. Cho đến khi trong phòng vang lên tiếng khóc oe oe của trẻ sơ sinh, cô mới lịm đi. Ô, cô Huệ ngạc nhiên. Là cái hĩm. Nhìn mắt này, miệng này, trộm vía hưởng hết di truyền của mẹ Loan rồi. Bà Tư lúc này khóc òa đón lấy cháu, vừa cảm ơn người hộ lý rối rít, vừa khấn tạ trời Phật. Cô Huệ lại đi lật đật kiểm tra cho chị Loan, vệ sinh cho sản phụ thật sạch sẽ. Khi biết con dâu mình đã tai qua nạn khỏi, bà Tư mới quỳ mọp xuống trước bàn thờ tổ tiên, cúi lại một cái thật sâu. Khi Loan tỉnh dậy, trời đã tờ mờ sáng. Cô mới thiếp đi khoảng 1 tiếng kể từ khi lúc đẻ xong. Vậy mà cái cảm giác thời gian đã trôi qua lâu lắm rồi. Nhấc mình ngồi dậy nhìn qua cửa buồng, cô thấy mẹ chồng tất bật trong nhà. Một bên ôm cháu dỗ dành, một bên đang lựa sạn trong cái mẹt gạo. Nếp nhăn trên khuôn mặt già nua của bà hôm nay dường như giãn ra vì vui mừng. Loan cũng thấy trong lòng dâng lên cảm xúc ấm áp kỳ lạ. Cô khẽ ho một tiếng. Bà Tư nghe tiếng động vội dừng tay trên mẹt gạo, bế cháu vào bên trong. Đây đây, con gái bé bỏng đây. Bà đặt cháu gái vào lòng con dâu. Con cho bảo bối cục cưng của mẹ bố đi này. Loan cười dịu, đỡ lấy đầu đứa nhỏ. Trẻ con vừa mới sinh, làn da vẫn còn nhăn nheo, chẳng nhìn ra được giống ai. Song con bé có một đôi mắt cực kỳ sáng, đôi mắt giống hệt bố nó, người đàn ông mà cô thương. Nghĩ đến chồng, Loan lại chạnh lòng buồn tủi. Còn bà Tư thì loay hoay trong hộc tủ, lấy ra ít giấy với bút viết, quay người mang đi. Loan gọi với: Mẹ đi đâu đấy hả mẹ? À, mẹ đi nhờ chú Năm viết cho thằng Định lá thư. Phải nói cho nó biết còn nó mới ra đời chứ. Loan cuống cả lên: Mẹ cứ để đó con viết rồi con gửi, sao phải phiền người ta? Ây da, ai chẳng biết mày có chữ, nhưng mà mới đẻ xong phải giữ mắt, kẻo sau này lòa thì khó. Để đó, mẹ nhờ chú Năm viết cho tí là xong ấy mà. Loan cho con bú vội vàng rồi cầm lại tờ giấy trên tay bà. Mẹ cứ nghe con đi. Cô làm ra vẻ thẹn thùng. Con cũng muốn nói vài lời riêng với Định, không muốn người ta đọc được. Bà già này đúng là chả biết gì cả. Thế con viết đi. Cho con bú rồi đúng không? Để mẹ mang đi, một lát cho con nghỉ ngơi nhá. Loan gật đầu vâng dạ. Bà Tư một câu bảo bối của bà, 2 câu cục cưng của bà, bế cháu ra ngoài phòng khách. Còn mình cô con dâu trẻ lịm mặt trước tờ giấy bãi bằng màu ngà. Mưa ngoài kia đã ngớt, nhưng vẫn còn những giọt nước tí tách rơi xuống từ mái tranh. Cô cầm bút lên, lau nước mắt rồi bắt đầu viết. Công việc của anh như thế nào? Dạo này còn bị phân công công việc nặng nữa không? Ở nhà mẹ và em vẫn khỏe. Khi nào bớt bận, anh về nhà với mẹ. Mẹ nhớ anh rất nhiều. Dòng thư ngắn gọn chỉ dừng lại ở đấy. Loan không đề cập đến việc mình sinh con. Cô vẫn chờ đợi Định về nhà nói chuyện với anh cho rõ ràng. Khi mang thai Ngọc, bà Tư và Loan đều đã thống nhất đặt tên cho cháu gái mới sinh. Loan từng viết thư cho Định 1-2 lần. Anh làm việc ở trên Hà Nội bận rộn, bị chèn ép, bị dồn việc, thư nhà không mấy khi trả lời. Xong khi nhận được tin cô có thai, Định trả lời rất nhanh. Loan còn tưởng rằng anh vui mừng vì có con nên mới hồi âm nhanh như thế. Nào ngờ đâu, câu đầu tiên mà anh nhắn gửi sau 2 tháng xa nhà là: Em bỏ đứa bé đi. Loan chẳng tin vào mắt mình. Tay cô run lên nắm lấy tờ giấy, đọc chậm chậm thật kỹ, không bỏ sót bất cứ một từ ngữ nào. Trong thư Định kể về rất nhiều khó khăn mà anh gặp phải trên thành phố. Những lần lại lục người ta mà xin việc, những buổi sáng không có cơm ăn, đêm về uống nước gạo cầm cự. Tiền dưới quê gửi lên, Định đã dùng hết để mua quà, mở rộng quan hệ, để có một chân nhân viên quèn trong công ty. Cuộc sống quá khốn khó. Giờ con mình đẻ ra thì phải làm thế nào? Nó cũng khổ như bố mẹ nó hay sao? Loan thấm thía nỗi khổ của chồng,
Nhưng cô không cảm thấy như vậy. Xóm làng xung quanh cũng nghèo, đất nước vừa trải qua chiến tranh, mùi vị của hạt bo bo đắng ngắt còn mắc ứ trong cổ họng đây. Mấy ai giàu cho được, nhưng gia cảnh của nhà cô cũng coi như khá giả. Loan có tay nghề làm bánh đúc ngon nức tiếng gần xa. Mẹ chồng có nghề may quần áo, vừa rẻ lại vừa đẹp. Cuộc sống trôi qua cũng đủ ăn đủ mặc, lại nuôi được một người chồng học đến hết đại học. Loan nhiều lần khuyên Định để cho cô giữ lại đứa con, nhưng chỉ nhận lại được những dòng thư lạnh lùng. Nếu em thương anh thì em đừng giữ con lại. Thời gian tới anh sẽ phải công tác với sếp ở trên Tây Bắc. Em đừng tìm, khi nào có dịp anh sẽ về nhà. Lúc ấy nét bút của Loan gần như đã rạch nát cả tờ giấy. Em đã bỏ con. Có lẽ đã yên lòng vì vợ nghe lời, Định đã không còn nhắn tin về nhà nữa. Những lá thư qua lại giữa hai bên Loan chưa từng kể cho mẹ, cũng không định làm theo. Năm nay cô đã 27 tuổi. 27 đối với người đàn bà ở xứ này đã là quá già. Thời gian bào mòn tuổi trẻ, má hồng môi son cũng bị nắng gió làm cho phai nhạt. Nếu như bỏ đứa trẻ này, Loan sợ mình sẽ không bao giờ có cơ hội làm mẹ nữa. Chính vì thế mà kể từ lúc có chữa cho đến khi trở dạ, Loan cũng chỉ có một mình. May mắn thay, mẹ chồng cô yêu thương con dâu hết mực, không chỉ san sẻ việc nhà mà còn chú ý việc bồi bổ sức khỏe, nên Loan cũng thấy mình đỡ khổ hơn một chút. Con viết xong rồi đấy à? Khi Loan viết thư xong, gấp lại cũng là lúc bà Tư lại lọng khọm đi vào trong buồng, đặt bé Ngọc vào trong chiếc nôi bà tự đan. Cô gật đầu đưa lá thư cho bà. Mẹ chồng không biết đọc chữ, cứ nhìn vào lá thư hồi lâu rồi khấp khởi chờ mong. Ắt hẳn bà nghĩ rằng tin tức Loan đẻ con gái sẽ mang được con trai về nhà. Loan càng thêm tức trong lồng ngực, lặng lẽ quay đi vì không muốn nhìn thấy ánh mắt hy vọng của mẹ chồng. Cô thở dài, tiếng thở não nề bị âm thanh lách tách trên giọt danh che lấp mất. Có lẽ rất lâu nữa, con trai mẹ cũng không về nhà. Loan hơn Định 3 tuổi, con gái trưởng thành sớm hơn con trai. Cô vẫn còn nhớ lần đầu tiên gặp mặt, anh chỉ mới là cậu nhóc 10 tuổi, cao đến ngang vai cô. Nhà hai người họ hàng xa với nhau. Trước bố mẹ Loan có vay nhà Định mấy đấu thóc, chịu ơn qua lại. Thấy hai đứa nhỏ mới lần đầu gặp đã vui vẻ trò chuyện. Đang cuộc rượu, ông Tính, bố Định, gõ đũa mà phán luôn chuyện cho hai nhà làm kết thông gia. Bố mẹ Loan chỉ biết gật đầu đồng ý, mặc kệ hai đứa nhỏ còn đang ngơ ngác. Định giãy đành đạch ở giữa sân. Con không chịu đâu. Con không chịu lấy chị Loan về làm vợ đâu. Hu hu, sao chị Loan lại biến thành vợ được? Rồi Định quay sang hỏi Loan. Chị nói đi, chị có muốn lấy chồng không? Thấy cô mãi không trả lời, anh quát. Chị nói đi chứ, đúng là đồ con gái thất học, chả biết cái gì. Chị thích ai thì mới lấy người đó làm chồng chứ. Chị nói chị không thích em đi, nói đi. Loan mở to mắt ngạc nhiên nhìn cậu nhóc đang thốt ra những lời chửi rất mượt mà, dịu dàng lắc đầu. Bố ơi, con chưa muốn lấy chồng đâu, con muốn ở bên bố mẹ cơ. Ông Tính dù thời nào đi chăng nữa cũng giữ quan điểm cha mẹ đặt đâu con ngồi đấy. Họ bảo rằng đã tính toán cả rồi, hai đứa về ở chung nhà, kiểu gì cũng sẽ thân quen rồi thương lấy nhau. Mà kể cả có không thương thì trên đời này hàng triệu cặp vợ chồng cũng không thương đấy thôi. Chí ít bên nội bên ngoại cũng là họ hàng bạn bè. Sống hiểu nhau rồi, sau này sẽ thân càng thêm thân, không thiệt chỗ nào. Cứ như thế bố Định lấy một cái roi mây thật to, quất một trận cho đến khi anh khóc oai oái. Con có chịu lấy nó không? Con không chịu, con không muốn lấy vợ đâu. Lại vun vút mấy tiếng nữa, ông cụ hỏi lại. Thế giờ thì sao? Con có chịu lấy nó không? Anh khóc hu hu lên vì đau. Con chịu mà. Vậy là sau một trận đòn roi của người lớn, Định và Loan trở thành vợ chồng. Cô dâu 13, chú rể mới có 10 tuổi, gầy và thấp trong bộ quần áo tân thời rộng thùng thình. Khi trở thành con dâu nuôi từ bé của nhà Định, biết rằng mình sẽ không còn được về nhà nữa, Loan mới khóc cạn hết nước mắt nước mũi. Bố ơi, mẹ ơi, con biết cấy lúa bẻ ngô mà,
Bố đừng bán con, đừng đuổi con đi mà. Chẳng ai nghe lời Loan. Bố mắt nhìn quắc thước, phẩy tay bảo mẹ mau đưa con gái lên xe. Cứ như thế Loan trở thành bát nước lã của bố mẹ, là con dâu mới của nhà Định. Bố mẹ chồng sắp xếp cho cô ở trong căn phòng trống nhỏ nhất của gia đình, cách phòng Định rất xa. Đêm lấy chồng, mặt mũi chú rể hầm hè bước vào phòng Loan, lấy nước hắt lên mặt cô. Còn lâu tao mới đồng ý để mày làm vợ của tao. Loan cũng tức mình quát lại. Có chó mới thèm làm vợ mày đấy. Bố mày nhận của bố tao 80 đồng tiền sính lễ. Từ giờ mày là người ở của cái nhà này. Tao cấm mày không được gọi tao bằng chồng trước mặt người ngoài đấy. Mày nói dối. Bố tao không nhận tiền của bố mày. Loan vừa hoang mang vừa tức tối, đè Định ra mà đánh một trận. Mày trả tao về với bố mẹ tao. Bố mẹ chồng nghe thấy tiếng hai đứa trẻ cãi nhau. Ông Tính cầm theo một cái thước hầm hầm quát. Con Loan, ra đây. Loan rứt tóc Định thêm một cái, len lén ra theo. Mày vừa làm cái gì? Thôi mà mình. Bà Tư lúc ấy còn trẻ, dịu dàng nói đỡ. Con bé nó còn nhỏ, chưa hiểu chuyện. Lần đầu về nhà mình nên nó sợ ấy mà. Dạy vợ từ thuở ban sơ, bà không dạy được thì tránh ra một bên đi. Nói rồi ông quất cho Loan một cái thật đau. Thước vụt lên người Loan để lại những vết hằn bầm tím. Nhưng con bé không hề khóc câu nào, chỉ xin được về nhà. Ông Tính tức giận nói. Từ giờ con là con dâu nhà này, con gái phải biết tam tòng tứ đức, kính trọng phụ mẫu. Giờ hầu chồng sau này dạy con, không có cái phép được hỗn láo như thế, nghe chưa? Thôi được rồi mình. Bà Tư thương xót suýt xoa, khẽ đánh Loan thật nhẹ. Cái con nhóc này chẳng biết điều gì cả. Lần sau nhớ đừng tái phạm nữa, nghe chưa? Một cái đám cưới chẳng giúp Loan với Định thương nhau, chỉ làm hai bên ghét nhau thêm. Loan làm dâu mà chẳng khác nào làm người ở đợ trong nhà. Từ giặt quần áo, cơm nước, cho gà ăn, quanh ngày quanh tháng quần quật mà cũng không hết việc. Nhưng nhìn sang mẹ chồng, bà Tư, cô mới thấy hết được cái khổ của đàn bà trong ngôi nhà này. Bà phải làm phở từ 12 giờ đêm, mới 3 giờ sáng đã lật đật gánh nồi nước dùng to đùng ra chợ. Cứ chợ nào đến phiên, bà đi chợ đấy, đôi khi phải đi bộ hàng cây số. Bố chồng học chữ Nho, khi thì ra quán nước đầu làng bàn chuyện Khổng Tử, lúc thì ngồi lì trong nhà viết chữ, gặp ai cũng đem cho. Trong những năm tháng ấy, nếu như hỏi điều gì làm Loan vui vẻ nhất thì chắc hẳn là bà Tư. Bà sẽ để lại cho cô miếng thịt to nhất trong bát phở nóng, sẽ mua giấy bút và sách giáo khoa để cô lén học chữ, và tặng cô rất nhiều món đồ chơi mới lạ mà tụi nhỏ trên thành phố thường chơi. Mọi chuyện đáng ra vẫn sẽ diễn ra như vậy. Song năm ấy bố chồng đột ngột mất. Căn nhà cũ của họ bị các bác nhà nội tranh 5 xẻ 7. Bà Tư ngồi bần thần trên bàn, nháy mắt già đi vài tuổi. Khi bố chồng còn sống, dù ông lười biếng và gia trưởng, nhưng cái uy nghiêm ở đó vẫn chống đỡ được cho gia đình. Giờ ông mất đi rồi, người thân như kền kền bám vào rỉa hết số tài sản còn sót lại. Bà Tư tính toán đưa Định về quê ngoại. Trước khi đi đưa cho Loan 17 đồng bạc. Trước đây con còn nhỏ không hiểu chuyện, người lớn ép dầu ép mỡ ép xuyên, làm lỡ dở con. Mẹ không có nhiều, con cầm lấy đi. Nếu con muốn về nhà, mẹ gọi bố mẹ con đến đón. Loan cầm đồng tiền tần ngần không đáp. Cô biết giờ chẳng còn nhà để mình về nữa rồi. Bố mẹ vừa đón thêm một cậu em trai cưng chiều hết mực, có lẽ đã quên cô con gái này từ lâu. Có một lần Loan lén về thăm nhà, thấy mẹ đang nựng em bèn hỏi. Mẹ mang con về có được không? Ở đó con khổ lắm. Về nhà con có thể cấy lúa trồng ngô, có thể giúp cho mẹ chăm em được. Mẹ mang con về đi. Mẹ cô vẫn dịu dàng nựng em trai. Mẹ không đưa con về được. Nhà mình nhận sính lễ của người ta rồi con à. Trả sính lễ là được mà mẹ. Nhưng mà nhà mình còn phải nuôi em trai con phải tích tiền cho nó đi học. Lấy đâu ra tiền mà trả lại cho người ta. Thôi con chịu khó đi. Đứa con gái nào mà chẳng đi làm dâu. Con cũng là con của mẹ. Mẹ chưa bao giờ cho con đi học mà. Loan tủi thân đáp. Con gái dù có học thì cũng bay đi. Con nên học làm một cô con dâu tốt. Học chữ để làm gì? Nhớ lại những lời hôm ấy, đồng tiền trên tay nặng trịch, Loan ôm chầm lấy chân mẹ chồng. Mẹ cho con làm con gái của mẹ được không? Con không muốn về.
Sau hôm ấy, ba mẹ con dắt díu nhau về quê. Bà Tư cũng nói với thiên hạ hàng xóm rằng mình có 2 đứa con. Loan là con gái lớn, bắt Định gọi là chị, không còn gông cùm vợ chồng. 2 đứa trẻ cũng dần thân thiết hơn xưa. Bà Tư đau ốm bệnh tật liên miên. Việc đồng áng và nồi phở lúc này dồn lên vai Loan. Định muốn nghỉ học để phụ giúp mẹ. Loan la lên: "Không được!" Cô nghiêm chỉnh chống nạnh như một người lớn: "Cái gì chứ, học là không thể bỏ. Cậu học giỏi như thế càng phải học. Học thì mới kiếm được nhiều tiền, mới thành tài để chăm sóc mẹ chứ." Định mếu máo: Nhưng tiền đâu mà học. Nhà mình nghèo lắm rồi. Tôi sẽ nuôi cậu. Kể từ giờ tôi sẽ kiếm tiền đủ cho cậu đi học. Cậu mà chảnh mảng học hành ấy hả? Đừng có mà trách tôi nha. Loan nói nuôi Định là nuôi thật. Một bên học hết món nghề nấu phở của mẹ chồng, một bên làm bánh đúc mang ra chợ bán. Bà Tư chân dần chậm hay đau thắt ngực, không thức khuya dậy sớm được nữa, đành phải đi thêu quần áo thuê cho người ta. Do có duyên, gánh hàng của Loan đắt nhất các chợ phiên, kiếm tiền được giúp 3 người sống không quá khó khăn. Định học rất chăm, còn rất giỏi, được thưởng nhiều nên tiền học phí không đáng là bao. Mỗi khi đi học về, Định sẽ tặng cho Loan một vài mẩu bút chì bé bé dạy cô học chữ. "Cậu thông minh quá rồi đấy. Cậu mà được đi học chắc giỏi nhất lớp quá." "Tôi đi học thì có ích gì?" Loan cười hì hì: "Tôi không có điều kiện bay xa được như cậu. Chẳng bằng kiếm tiền sớm một tí, giàu nhanh hơn là đi học." 7 năm trôi qua, chẳng hay tình cảm giữa 2 người đã thay đổi từ bao giờ. Năm Loan 20 tuổi, bà Tư gọi riêng cô đến, rớm nước mắt xoa đầu con gái. Con lớn nhanh quá, ra dáng thiếu nữ rồi." Loan cười thẹn thùng: "Bao năm qua thiệt cho con. Mẹ đang tính nhờ bảo mối giới thiệu cho con mấy chàng trai tốt tính. Tuổi con cũng không còn nhỏ, bắt đầu tính đến chuyện dựng vợ gả chồng được rồi." Loan nhảy dựng: Mẹ không cần con nữa sao?" "À không phải, mẹ thương con còn chẳng hết nữa mà. Vì thương con mới không muốn con vì gia đình mà bươn trải mãi thế này. Nhà cửa này ông bà ngoại để lại. Bao năm qua nếu không có con, thằng Định chắc đã không đi học được. Mẹ để lại 2/3 mảnh đất này cho con làm sính lễ." Bà sụt sùi: Mẹ bất tài, không có nhiều hơn." Bà Tư nói đến đây, chợt Định đẩy cửa xông vào, hai mắt đỏ hoe: Mẹ muốn đưa Loan đi đâu?" Bà Tư khó nhọc hé miệng, đang định giải thích với Định thì Định vùng vằng nói: Mẹ định đưa vợ con đi đâu? Loan là vợ con, bố mẹ cưới cô ấy về cho con cơ mà. Giờ mẹ lại bắt cô ấy cưới chồng là sao?" Định nắm chặt tay Loan: Con không đồng ý. Loan là vợ con, mẹ đừng có nhờ ai mai mối hết. Cô ấy không đi đâu cả." Loan mở to mắt nhìn Định dắt mình đi. Triền đê xanh rì cỏ, ánh trăng phủ xuống một màu bàng bạc. Khi hai người dừng lại, Định đã thở hổn hển: Cậu đừng lấy chồng mà." Loan chợt nhận ra cậu nhóc năm xưa đã cao hơn cô một cái đầu. "Chờ tôi học thành tài, chờ tôi có nhiều tiền, tôi cưới cậu." Khi Ngọc đầy tháng tuổi, cũng là lúc trời bắt đầu vào hè. Gió nồm nam xen lẫn với gió tây làm thời tiết thay đổi liên tục. Loan vừa cho con bú xong, đang tính làm một mẻ bánh thì thấy tiếng động ngoài cửa. Bà Tư ý ới gọi vào trong: "Loan ơi, Loan, chồng con về rồi này." Loan khựng lại bất động, rồi vội vàng gải cúc áo để ra khỏi buồng. Chân bà Tư cứ líu díu dắt theo con trai vào trong nhà. Chưa để anh đứng vững đã bảo: Sao giờ này mới về hả cái thằng này? Nếu không có cây Loan bảo cậu bận rộn trên đấy quá, là bà già này cho cậu cút luôn đấy nhá. Làm chồng làm bố kiểu gì mà quanh năm suốt tháng không chịu về thăm vợ con. Nào, nhanh, vào đây. Con bé bụ bậm lắm. Làng xóm đều bảo nó giống Mạnh Như Đúc đó. Mau vào thăm vợ đi, vào thăm con gái đi." Khi đón Định ở cửa, Loan nhận ra trong mắt Định sự hoang mang và tức giận. Anh nghiến răng hỏi cô: Chuyện này là thế nào? Nói gì hả cái thằng này?" Bà Loan khó hiểu nhìn con trai. Loan mỉm cười kéo tay Định: Anh vào đây ngồi." Cây đến quay sang mẹ chồng: "Mẹ ơi, trời nắng quá,
Mẹ sang nhà chú Năm xin cho con ít lá vối hay quả sấu chua có được không ạ? Để con đưa Định đi xem cháu. Bà Tư cười tít mắt, phần vui vì con trai về nhà, phần mãn nguyện vì vợ chồng Loan đoàn tụ, nên dạo bước rất nhanh. Khi trong phòng còn lại hai vợ chồng, Định mới hất tay vợ ra. Em nói rõ cho anh biết, mọi chuyện là như thế nào. Em vừa mới đẻ, vừa tháng trước con gái. Do anh ở xa, em không muốn anh suy nghĩ. Định đợi anh về sẽ nói cho anh biết. Con cái là lộc của trời. Nhà mình cũng không quá thiếu thốn để nuôi một đứa bé. Nó là máu mủ, là thịt trong dạ của em không bỏ nó được. Định đi đi lại lại trong nhà, chợt vò đầu tức điên lên. Em có còn coi anh là chủ của ngôi nhà này nữa không hả? Nó là con em thì không phải con anh hay sao? Trời ơi! Trong mắt Loan hiện lên sự hoài nghi. Em giữ con, đẻ con, có phải là việc nghiêm trọng đến nỗi anh phải phát điên như thế này hay không? Anh nhìn em đi, em đã 27 tuổi rồi. 27 tuổi đó, đời người đàn bà có nhiêu năm. Coi như anh nghĩ em ích kỷ cũng được. Em nhất định phải đẻ con bé ra. Định chống tay xuống bàn. Em ở trong cái đáy giếng này, làm gì biết ngoài kia khốn khó như thế nào. Người ta tranh nhau từng mét đất, cấu xé nhau, dằn vặt nhau chỉ vì từng tí lợi nhỏ. Em 27, nhưng anh mới có 24 kìa. Còn bao nhiêu tương lai phía trước. Giờ anh bắt em phải làm sao? Bỏ hết mọi thứ để về quê làm một người vô dụng, bế bồng con sống hay gì? Em sinh nó ra trong hoàn cảnh này, em có nuôi nổi nó không? Loan nhìn chồng mình, hoài nghi trước mặt mình là kẻ xa lạ giả mạo. Lúc khó khăn nhất nhà ta cũng đã vượt qua rồi mà. Giờ anh đã có việc buôn bán của em cũng ổn định. Cô vẫn thuyết phục, xong Định lại gắt lên. Lúc nào em cũng thế, lúc nào cũng muốn chứng minh cho thiên hạ biết em giỏi giang quán xuyến. Em làm chủ gia đình phải lo tiền bạc nuôi chồng như thế nào. Em có nhìn thiên hạ họ nói anh như thế nào hay không? Nói anh là đứa ăn bám vợ. Anh không cố gắng hả? Anh không cố gắng dành từng đồng học bổng để đỡ đần mẹ hả? Vì em, cả cái làng này nói em gánh gạo nuôi chồng, phủi hết công sức của anh. Em đã bao giờ đứng ra bênh vực anh chưa? Tất cả tiếng tốt do em hưởng. Giờ sao nữa? Em một mình vượt cạn, lặn lội nuôi con. Còn chồng em mất hút nên thành phố ăn chơi hưởng lạc đúng không? Định thở hổn hển. Anh chán cái cảnh sống dựa vào cái bóng của em rồi. Đâu có ai biết anh ở trên đó khổ sở như thế nào. Đâu ai cần biết. Loan vẫn đứng im một chỗ. Định nói nhiều quá. Mỗi từ mỗi chữ như dao găm sắc bén ghim vào trong lồng ngực cô. Đau tái mặt mũi. Cô đưa tay ôm ngực, hỏi bằng giọng đứt quãng. Anh nghĩ em thật như vậy sao? Em giam cầm cuộc đời anh. Em đổ tiếng xấu cho anh. Em nghĩ sao? Em chưa từng hỏi anh muốn làm gì, chỉ áp đặt anh. Em chẳng bao giờ nghĩ như vậy cả. Anh muốn học, anh có thể rất xa rời khỏi cái làng nghèo này. Anh bay đi thật xa rồi, nhưng anh không còn nhớ ngày ấy mình nói gì nữa. Định nhắm mắt đưa chân ra khỏi cửa. Loan nhẹ nhàng khuyên. Anh đừng đi vội, đi vào thăm đứa bé đi. Mẹ sắp về rồi, ít nhất anh ăn với bà một miếng cơm. Đừng để bà suy nghĩ nhiều. Định quay ngoắt lại. Đó là mẹ anh, không cần em phải giảng dạy cho anh biết làm thế nào để báo hiếu với mẹ mình. Anh chỉ tay vào mặt vợ, rồi lần trong túi quần âu. Anh rút ra một xấp tiền ném thẳng xuống đất. Từ giờ anh sẽ trả lại hết tất cả những gì em đã cho anh. Sau này đừng bao giờ áp đặt anh nữa. Tiền giấy nhẹ tênh bị gió thổi làm lộn xộn hết cả lên. Có đồng bay ra ngoài cửa, có đồng rơi trên chân Loan. Cô cúi người xuống nhặt từng đồng một, sắp xếp cẩn thận và đặt trong cháp, khóa lại. Bà Tư đã về đến nhà, hỏi con trai sao lại đi gấp gáp thế. Loan nghe tiếng chồng mình trả lời. Người ta gọi con đi gấp, con cũng không biết làm thế nào. Lần sau con sẽ về ở lại lâu hơn với mẹ nhé. Bố tiền sư mày, mày làm gì mà lắm việc đến nỗi nán lại với vợ con một ngày cũng không được thế. Nựng con chưa? Con nựng rồi. Từ giờ làm bố rồi đấy nhá. Làm gì cũng phải cẩn thận, cân nhắc. Mày ở lại đi, bắn tin cho sếp, nói vợ sắp sinh là người ta thông cảm cho mà. Thấy sắc mặt Định khó coi đến nơi rồi, Loan gọi với ra. Mẹ để anh ấy đi đi, người ta gọi gắt lắm rồi. Có gì con gửi thư rồi mẹ muốn nói gì thì con viết cho. Bà Tư chép miệng tiếc nuối, xong vẫn phải buông tay con trai ra. Người đàn ông bước nhanh ra phía cánh cổng làm từ dậu mùng tơi. Lũy tre làng chơi
vút vây xóm làng ở xung quanh. Mảnh đất dung dưỡng chở che cho Loan bấy nhiêu năm nay hóa ra quá bé nhỏ tầm thường trong mắt Định, là cái lồng giam giữ anh, giống như tình thương của cô với người đàn ông ấy rẻ mạt và rạch ròi quá thể. Lần này Định đi rất lâu, có gửi thư từ vài lần về nhà, xong đều để tên thẳng cho mẹ. Trong thư anh không nhắc nhiều đến vợ và con gái, chỉ báo cáo tình hình làm việc trên thành phố. Loan cũng giúp bà Tư gửi lời cho con trai. Đến đoạn bà bảo cô viết gì cho riêng mình, Loan lại ngập ngừng quyết định chẳng viết gì cả. 3 lần nhận thư từ Định thì trời bắt đầu đổ rét. Cuối năm rồi bé Ngọc đã được 6 tháng. Con bé khỏe khoắn và thông minh, đã biết bò. Nhưng bà Tư thì trở bệnh nặng, ho sặc sụa, người lúc nào cũng rét run. Loan lo lắng, bà lại khăng khăng đây là bệnh tuổi già, không phải làm khổ tuổi trẻ. Loan chẳng yên giấc, vì xóm làng cho đến người ở trạm xá cũng bảo sợ rằng bà ho lao. Ho lao, chỉ cần nghe đến 2 từ đó thôi đã thấy giận người. Cả bà Tư đang húng hắng ho cũng nhịn cơn xuống, cho đến khi mặt đỏ gay rồi vỡ òa ra một trận ho khàn đặc. Bà xua tay đuổi 2 mẹ con Loan ra ngoài. Mang nó ra đi, lây đấy. Loan ôm theo con gái về phòng, mở chát tiền rồi đếm thật cẩn thận. Tiền tích góp từ bao năm của cô để ở đây, tính rằng sẽ xây nhà và để tiền dành cho Ngọc đi học. Bên cạnh là một xấp tiền được xếp ngay ngắn mới tinh. Loan nhìn nó thật lâu, lòng rối như tơ vò. Cô thở dài, đóng lại cái cháp rồi mang theo một số tiền lớn. Bà Tư giãy nảy lên như đỉa phải vôi khi nghe con dâu muốn đưa mình lên thành phố khám bệnh. Bà khua tay từ chối. Mẹ mày già rồi, sống được bao nhiêu năm nữa mà tốn tiền của tụi bay. Thôi con, đến nhà ông lang Trung bốc ít thuốc là được rồi. Sao làm thế được hả mẹ? Loan dựng mẹ chồng dậy, mặc kệ bà phản đối hay hờn dỗi. Một bên địu con, một bên đỡ bà Tư đi nhờ xe của chú Năm. Mẹ con bà cháu cùng lên thành phố. Bệnh viện trên thành phố lớn hơn rất nhiều so với trạm xá xã hay bệnh viện tuyến huyện. Vậy mà người đến khám cứ nườm nượp, để chiếm được chỗ quá khó khăn. Đến khi nhập viện được rồi thì phòng bệnh quá chật hẹp, người ngồi vạ vật la liệt khắp các hành lang. Tính Loan chịu được khổ, nhưng bé Ngọc còn quá nhỏ. Bà Tư lấy tay che cơn ho. Mẹ đã bảo rồi cơ mà, bà già này đâu sống được bao lâu nữa đâu. Mẹ còn nói thế con giận nữa đó. Bà phải sống thật lâu để nhìn cháu nó lớn lên, lấy chồng nữa chứ. Nếu cháu nó bị bắt nạt, bà còn phải giúp con bảo vệ bé nữa cơ. Mẹ nghe con, tiền bạc có thể kiếm lại được, không đáng là bao nhiêu. Mắt người mẹ mở đục, bà đáp lại. Cũng phải ha, phải nhìn cái Ngọc nó biết đi, biết gọi bà, đi học, lấy chồng nữa chứ. Thằng nào phải tốt phước lắm mới lấy được con bé. Dỗ được mẹ chồng rồi, Loan cũng yên tâm hơn. Cô nhờ bác sĩ để ý tình trạng của bà, rồi mang theo Ngọc vào khu trung tâm. Bệnh viện nhiều mầm bệnh mà cô còn phải chăm mẹ ốm, nên mặc dù không muốn nhờ vả, Loan vẫn phải tìm đến Định. Căn nhà Định thuê trông khang trang nhiều hơn so với lúc mới chân ướt chân ráo đến đây. Chắc hẳn anh đã cơi nới sửa sang lại thêm. Loan tra chìa khóa vào ổ nhưng không mở được cửa. Anh đã thay khóa. Bàn tay Loan sờ vào chiếc khóa cửa lạnh tanh mà mướt mồ hôi. Gió bấc thổi vào da thịt cô cứ rin rít. Hai mẹ con đứng tựa lưng vào một góc tường tránh rét. Đúng lúc ấy cô nghe tiếng xe vang lên dưới nhà. Chiếc ô tô hầm hố mà chỉ có nhà siêu giàu mới đi đỗ ở trước cổng. Định bước xuống từ xe. Cô gái ở hàng ghế sau mở cửa, cười thật tươi với anh. Loan vội vàng ngồi thụp xuống sau chậu cây kim tiền, bụm miệng thật chặt khi thấy chồng cô đặt lên trán cô gái kia một nụ hôn. Cô gái bẽn lẽn đóng cửa xe, rồi chiếc xe lao vút về phía trước, để lại Định với khuôn mặt vô cảm đang bước về phía cửa nhà. Chiếc nón trên đầu Loan bị gió rít lên cọ vào, nghe vù vù một cách khó chịu, rồi bị thổi thốc rơi xuống. Khi mái tóc búi sau đầu của cô xổ ra, cũng là lúc Định nhìn thấy hai mẹ con. Trong tròng mắt anh hiện rõ sự hoang mang và sợ hãi.
Em... Trái lại với Định, Loan điềm tĩnh và nhẹ nhàng đặt nón lên che cho con. Cô nhìn vào ổ khóa nói với chồng: Anh mở cửa đi, con lạnh rồi. Người đàn ông loay hoay làm theo. Khi vào trong phòng, Loan dường như dập người trước đồ đạc nơi đây. Một chiếc đồng hồ treo tường hiện đại, bàn ăn, tủ bếp, tủ rượu. Tuy không quá sang trọng, nhưng cũng vượt xa điều kiện ở dưới quê. Đây từng là điều mà Loan mong muốn. Mong Định sẽ bay thật xa, tiếp xúc với thế giới rộng lớn mà cô không có cơ hội chạm vào. Cuộc sống ngày một khá giả. Con cái được học chữ tử tế, được tiếp xúc với nền giáo dục tiên tiến. Cô không mong muốn giàu sang, chỉ mong thế hệ kế tiếp mình được chạm vào và vùng vẫy ở khoảng trời bao la, nơi mà mẹ nó, bà nó, những người đàn bà bị vây khốn trong lũy tre làng chưa đặt chân đến được. Song giờ đây, những thứ này lọt vào mắt Loan thật gai mắt, đến nỗi con gái khóc ọ ọe trên lưng mình lúc nào cô cũng chẳng hay. Loan, em nghe anh nói đã, không phải như em nghĩ đâu. Vậy theo anh nghĩ thì thế nào? Tôi nhìn nhầm? Hay hai người chỉ là xã giao? Hay hoàn cảnh đằng sau cái hôn kia không phải thế? Loan liền hỏi 4 câu. Định câm như hến, không đáp được lời nào. Cô bật cười. Vậy tôi hỏi anh nhé, cô bé đó là ai? Có biết anh có vợ rồi hay không? Anh... Nói xem. Loan túm cổ áo chồng. Lúc anh vứt tiền vào mặt tôi, anh không hèn nhát vậy đâu, Định ạ. Hay để tôi trả lời giúp anh. Con bé đó đi xe của nhà máy kim khí. Sao? Là con gái của ai trong công ty à? Con gái của sếp anh? Định cứng người, môi vẫn mím chặt. À, tôi hiểu rồi. Loan bỏ cổ áo anh ra, gật đầu. Vậy giờ tôi hỏi anh tính thế nào với mẹ con bà cháu tôi ở dưới quê đây? Anh sẽ nói chuyện thế nào với con gái nhà người ta đây? Định làm động tác vò đầu bứt tai quen thuộc, gằn lên. Em đừng giữ thái độ hỏi chuyện như mẹ anh nữa. Em không chịu nghe anh nói lấy một lời hay sao? Loan hất vai nhớn mày, ra hiệu cho anh cứ việc tự nhiên nói đi. Cô bé đó có ý với anh, nhưng anh không làm chuyện gì có lỗi với em cả. Em giỏi giang, em bản lĩnh, em đâu hiểu được nỗi khổ của người làm việc dưới sắc mặt của người khác như anh. Người ta bắt anh làm chân chạy vặt, bắt khao cả tổ, bắt anh phải dạ thưa. Anh là kỹ sư đấy. Anh thực sự đã mệt lắm rồi. Anh vốn dĩ không muốn có con vội, là em ép anh. Công việc này không thể mất được. Nếu mất tiền đâu anh có thể gửi về cho mẹ, cho con. Vì đâu mà anh phải nhún nhường, lấy lòng người ta như con chó thế này. Định nói đến đây, mặt đỏ cỏ cháy. Nếu người ngoài nghe có lẽ sẽ cảm động biết mấy. Song Loan nghe anh giải thích, chỉ thấy lạnh sống lưng. Cô chờ người đàn ông nói xong, sau đó vung tay cho anh một cái tát. Loan tát rất mạnh, nghe chát một cái. 5 đầu ngón tay in hẳn lên mặt kẻ bội bạc, đến nỗi bàn tay cô bỏng rát. Em đánh anh, đừng có quá đáng quá. Tôi đánh anh đấy. Loan cho thêm một cái tát nữa. Loại người như anh chỉ biết một mình khổ. Chú Năm có khổ không? Ông ấy cũng có chữ có nghĩa. Đi làm bị bỏng một mắt, ông ấy về quê dạy học. Làng xóm có ai không biết chữ. Cần gửi thư, ông cũng giúp miễn phí. Mẹ anh có khổ không? Bà lặn lội quanh năm suốt tháng nuôi bố con anh học chữ. Còn tôi... Cô nói đến đây mà uất nghẹn. Anh có biết cảm giác cướp tay ở tuổi 20, rét 7 độ, phải dậy từ 2 giờ sáng chuẩn bị nước phở. Có hiểu cảm giác phải lạy van đám bảo kê ở chợ, bị hắt nước vào mặt vì nhỡ đông khách hơn người ta. Ở trên đời này ai cũng khổ, chỉ có một mình anh đổ hết lỗi lầm cho người khác thôi. Loan đẩy chồng dần lùi về phía tường, cho đến khi anh hèn nhát không còn chỗ trốn. Cô đọc được cảm xúc trong đôi mắt của anh ta, uất hận, bất đắc chí, không phục. Cô quay người đi. Tôi đi tìm cô gái đấy. Định quỳ mọp xuống ôm chân Loan. Tôi đi tìm cô gái ấy. Xin em đấy, xin em cho anh một con đường sống. Từ từ rồi anh sẽ kết thúc với cô ấy. Anh sẽ làm một người chồng có trách nhiệm. Loan thấy lòng mình rét buốt. Anh thấy tôi có còn tiếc nuối gì anh không? Tôi là một người đàn bà. Tôi không hiểu được tài cao chí lớn của một người đàn ông. Tôi chỉ biết các anh nếu muốn đứng lên trên đầu người khác
thì phải dựa vào chính mình, chứ không phải lợi dụng đàn bà. Cô gái đó không đáng phải chịu những điều như vậy. Loan gạt tay chồng ra, xong bị anh giữ lại. Buông tay, anh xin em, coi như em nể tình cũ, anh xin em đấy. Được. Nước mắt trên mặt Loan không biết lã chã rơi từ bao giờ. Anh mang giấy bút ra đây. Đây, giấy bút đây. Định vội vàng. Em cần viết cam kết cái gì, anh viết hết. Loan cướp giấy bút trong tay chồng. Anh không cần viết, để tôi. Rồi cô gạch vài dòng trên tờ giấy. Anh tôi kết hôn từ nhỏ. Ở thời đại này, người ta phải có giấy đăng ký mới thành đôi được. Chúng ta không có, nhưng mọi thứ vẫn phải rõ ràng. Bố tôi lấy của nhà anh 80 đồng, nuôi tôi 2 năm. Trong năm ấy tôi cũng làm việc quần quật cùng mẹ để tự nuôi sống mình. Bố anh mất, tôi đã nuôi anh trung học 5 năm, đại học 2 năm. Học phí anh tự đóng. Số tiền 80 đồng kia đã hết cả rồi. Cô lấy một bọc tiền ra từ trong cặp quần của mình, xếp gọn ghẽ trên bàn. Đây là số tiền Định đã ném vào mặt Loan và gửi về quê mấy tháng qua. Tôi không cầm tiền của anh. Tiền phải đổ mồ hôi sôi giọt máu mới kiếm được. Khi tôi không còn ở bên cạnh anh để dặn dò cằn nhằn, anh phải nhớ coi trọng nó. Định lắp bắp hỏi. Em tính đi đâu, làm gì? Loan ném tờ giấy vừa viết xong về phía Định. Tôi bỏ anh. Từ nay anh là người tự do. Anh nghe cho kỹ đây. Tôi bỏ anh có thể lấy vợ mới thoải mái. Cô gái kia cũng không phải vợ bé, không phải người phá hoại gia cang của người khác nữa. Anh sẽ giải quyết với con gái nhà người ta thế nào tôi không quan tâm. Loan túm cổ áo Định một lần nữa. Nhưng tôi thông báo cho anh biết một tin. Mẹ anh bị bệnh nặng, đang nằm ở viện trung ương. Nếu anh có còn là giống người, tốt nhất chôn chuyện này cho thật kỹ, chờ mẹ anh khỏi hẳn. Tôi sẽ đưa mẹ đưa con về quê, để anh tự do vẫy vùng. Sau này đừng có làm phiền gia đình tôi nữa. Mẹ làm sao cơ? Tại sao em không nói cho anh sớm? Anh có hiếu như thế thì tự đi xem đi. Khi Loan và Định trở lại phòng bệnh, trời cũng đã giữa trưa rồi. Vốn dĩ Định gửi con gái cho Định, nhưng giờ cô vẫn phải ôm con bé trên tay giữa dãy hành lang chật chội và dày đặc những người. Đứa bé ọ ẹ trong lòng người mẹ, khẽ chu cái miệng lên rồi lại thiếp ngủ. Nó không biết rằng khi mình vừa ra đời cũng là lúc gia đình nó tan vỡ. Loan bỗng dưng hoang mang, chẳng hiểu quyết định sinh ra Ngọc là đúng hay sai. Ôi sao con lại bế nó vào đây rồi? Bà Tư giật thót khi thấy con dâu, xong khi nhìn thấy con trai đằng sau thì cũng hiểu phần nào. Bà hơi mừng đón anh, nhưng vẫn phải dăn dạy một lúc. Dù có bận việc như thế nào, cũng phải dành thời gian giúp vợ, giúp con. Tao cứ cảm thấy mày không phải là người ở cái nhà này nữa rồi, Định ạ. Bà ho một trận thắt lại ruột gan. Mẹ chỉ cần cuộc sống bình dị, an ổn, con cái khỏe mạnh, giỏi giang. Đâu cần giàu sang phú quý gì đâu, mà mày cứ đi biển biệt ấy. Sắp xếp việc rồi về đi con. Định cúi gục xuống tựa vào vai mẹ. Hình như bờ vai của anh cũng hơi run lên. Dạ con nhớ rồi mẹ. Đừng có phụ lòng vợ con, cũng đừng để con bé cáng đáng nhà chúng ta mãi nữa. Nhà mình đã nợ con bé nhiều rồi. Sau này mẹ khỏi hẳn, hai đứa cứ sống ở trên này. Bà già về quê chăm sóc vườn tược là được rồi. Loan đặt tay lên bàn tay già nua của mẹ chồng, dỗ dành. Thôi nào mẹ ở đâu thì tụi con ở đó. Giờ quan trọng là mẹ phải giữ gìn lấy sức khỏe đấy nhá, để còn trông bé Ngọc giúp con nữa chứ. À, bà biết rồi. Ở đây nhiều mầm bệnh. Con đưa con bé về chỗ nhà trọ đi, để Định ở đây với mẹ là được rồi. Vậy anh trông mẹ nhá. Loan bế Ngọc đứng dậy nhìn Định, không dám nói to, sợ cảm xúc nghẹn nghẹn của mình sẽ làm bà Tư nhận ra được đôi điều. Định gật đầu như một chiếc máy được lập trình sẵn. Loan không yên tâm, phải nhờ y tá để ý tình hình của mẹ chồng, rồi mới dạo bước quay đi. Cô không tính về nhà Định, nơi chứng kiến sự ngọt ngào giữa anh và người con gái khác, nên thuê một căn phòng nhỏ ở gần viện. Anh chủ trọ là một người đàn ông cao lớn, vạm vỡ. Chẳng hiểu vừa làm việc nặng gì mà nhễ nhại mồ hôi lúc trời rét buốt thế này. Thấy cô ôm theo đứa nhỏ,
Anh còn giảm giá phòng xuống còn 3/4, đồng thời chọn cho Loan căn ở tầng 1 có ban công trồng nhiều hoa. Một ngày có quá nhiều chuyện xảy ra. Khi đặt lưng được xuống giường thì Loan òa khóc. Từ lần đầu tiên gặp nhau cho đến bây giờ đã 14 năm rồi. Nếu cô không yêu Định đã chẳng trả giá nhiều như thế. Cô ao ước ngắm nhìn thế giới ngoài kia. Ước mơ, khát vọng của cô đều nhờ anh thực hiện hộ. Nhưng người đàn ông đó không đáng để cô gửi gắm nhiều như vậy. Thấy trong phòng có tiếng khóc, anh chủ trọ vội vàng gõ cửa. Này cô dì ơi, cô có làm sao không đấy? Cô đừng nghĩ quẩn, cuộc đời còn dài, chuyện gì cũng có thể giải quyết được mà. Bỗng nhiên Loan ngồi bật dậy, khó chịu nói với người bên ngoài. Ai nói anh là tôi nghĩ quẩn? Thì... Người kia vội gãi đầu. Tôi sợ lắm. Hôm nọ ở xóm bên cũng có cô gái ôm con đi thuê trọ. Hôm sau người ta thấy cô gái uống thuốc đi mất rồi. Phòng ở đó dở ế quá chừng. Cô đừng nghĩ dại dột. Cuộc đời còn dài, đàn ông còn nhiều mà. Loan lau nước mắt bực bội nghĩ. Anh ta nhìn kiểu gì mà biết cô thất tình cơ chứ. Cô uể oải đuổi người đàn ông đi. Kế đến mấy hôm liền, mỗi lần đi thăm bà Tư trở về phòng trọ, Loan đều thấy căn phòng của mình có thêm một lọ hoa, vài cái bánh ngọt. Cô ghé ra cửa nhìn thấy người đàn ông cục mịch kia đang tập thể dục trong sân. Thật là một người nhàn rỗi. Chứng bệnh của bà Tư không có gì nguy hiểm, nhưng những năm vất vả làm lụng không còn được thuốc thang kịp thời đã để lại di chứng, nên phải ở lại bệnh viện điều dưỡng 1 tuần. Loan ký tên để bác sĩ chọn những loại thuốc tốt nhất, mặc cho mẹ chồng la oai oái. Đến khi chắc chắn bà đã khỏe, cô mới làm thủ tục xuất viện. Định ngỏ ý muốn bà ở với mình vài ngày, nhưng Loan đòi về nhà chăm sóc nhà cửa ruộng vườn. Bà Tư cũng đi theo không ở lại. Lúc đưa bà lên xe, trong lúc Loan nán lại, Định đỏ mắt nhìn cô. Em quên mất mẹ cũng là mẹ anh rồi hay sao? Loan không đáp lời, chỉ cho anh một cái quay lưng dứt khoát. Trước khi làm vợ anh ở tuổi 20, cô vốn dĩ là con gái của mẹ. Ngày cô vượt cạn, chỉ có bà bên cạnh đội mưa đi tìm người cứu giúp. Một thời gian nữa, cô sẽ nói rõ ràng chuyện hai người đã bỏ nhau. Nếu như bà còn thương, cô vẫn sẽ phụng dưỡng bà với tư cách con gái. Chỉ có điều không biết rằng khi nghe tin hai vợ chồng bỏ nhau, bà có chịu nổi cú sốc này không thôi. Thời gian thấm thoát trôi qua, Định không những chăm chỉ thư tự qua lại hơn, mà còn thường xuyên về quê. Khi về anh sẽ xách thêm rất nhiều quà cho bé Ngọc, cho cả cô. Trước mặt mẹ, Loan vẫn phải giả bộ vui vẻ, nhưng sau lưng cô đều âm thầm trả lại hết cả. Thậm chí phải chung phòng cùng người đàn ông này cũng làm cô cảm thấy ghê tởm. Không có người đàn bà nào tuyệt tình như em. Tôi còn có thể tuyệt tình hơn. Anh có muốn thử không? Cứ như vậy, Định lại đành chạy trối chết bỏ đi. Cô nhìn theo bóng lưng anh, cảm giác uất ức, căm hận dần trở nên phai nhạt đi rất nhiều. Có lẽ ngay từ ban đầu, khi về làm dâu ngôi nhà này, Loan đã thèm muốn hơi ấm của tình cảm gia đình từ bà Tư hơn là tình yêu đôi lứa. 13 với 10 tuổi biết gì mà yêu đương, mà chồng vợ. Cô cũng không cần anh phải trả ơn mình, chỉ mong anh sống cho nghiêm chỉnh để mẹ không phải đau lòng. Sắp Tết năm ấy, bà Tư khi tĩnh dưỡng sức khỏe đã ngày một tốt hơn. Cô mua cho bà mấy bộ quần áo bông, bà cũng may cho bé Ngọc mấy chiếc y hệt. Nhìn hai bà cháu mặc quần áo giống nhau, một già một trẻ tập nói, bi bi bô bô trước mắt Loan. Nước mắt Loan ứa ra. Bà Tư giật mình nhìn sang, chợt cô con dâu của bà quỳ xuống đất, đưa tay lên trán, cúi rạp người lạy bà một cái thật sâu. Mẹ! Cái con bé này làm cái quái gì vậy? Con biết rằng mẹ không sinh con bằng dạ, nhưng từ lúc con 13 tuổi đã làm con mẹ. Mẹ thay con làm việc nhà, mua sách vở cho con học chữ, chia kẹo cho con còn nhiều hơn cả Định. Đó là những thứ mà ở nhà bố mẹ ruột con cũng có được. Khóe mắt của bà Tư cũng rưng rưng, song bà không hiểu được lý do con dâu mình bỗng trang trọng như vậy. Trên mặt Loan cũng khó xử.
Con với Định vừa quyết định ly hôn rồi mẹ ạ. Chúng con không hợp nhau. Từ giờ con không là con dâu của mẹ nữa. Mẹ đừng nghĩ nhiều. Chỉ là do góc nhìn của vợ chồng con không còn giống như trước. Không nên ghim lại bước chân của nhau. Sau này chúng con vẫn làm bạn bè. Mẹ vẫn là của con. Bà Tư chết lặng vì ngạc nhiên. Khi hiểu ra thì tim bà đau đớn. Bà biết tính, biết nết con dâu của mình. Con bé nhẫn nại và bao dung. Nếu không có chuyện to lớn tài đình lắm xảy ra, không bao giờ nó phải đưa ra quyết định như thế. Bà đập bàn trách móc thằng con của mình. Đang định đỡ Loan lên thì bên ngoài có tiếng gọi cửa. Chưa có người ra mở thì họ đập. Loan bảo mẹ chồng ôm cháu vào trong khi cô ra mở cửa. Bên ngoài cánh cổng có tới 5-6 người đang tụ tập. Đi đầu là một cô gái ăn mặc thời thượng, giày cao gót, tóc uốn xoăn, khuôn mặt trắng nõn, tô màu son đậm. Là một cô gái đẹp, hiện đại, thành thị. Loan nhận ra người này. Đây chẳng phải là người đã cùng Định về nhà hay sao? Đây có phải nhà anh Định không? Phải, nhưng anh ấy không có nhà. Cô tìm anh ấy có chuyện gì? Chị là Loan à? Vâng, là tôi. Đừng dùng ánh mắt ấy nói chuyện với tôi. Chị là vợ cũ của anh Định đấy hả? Chết cười. Thời nào rồi mà còn nạn tảo hôn. Cái loại tư tưởng ăn lông ở lỗ gì không biết. Loan không hiểu ánh mắt của cô là ánh mắt kiểu gì. Cũng không ngờ đến cô nhóc chỉ mới 21-22 tuổi này lại ăn nói rất sược đến như thế. Anh Định không ở đây, nhà chúng tôi đang có việc, không tiếp cô được. Mời cô đi cho. Ai đấy hả con? Bà Tư thấy tiếng động ôm theo cái ngọc ra ngoài. Loan thấy vậy đáp lại. Người ta nhầm nhà thôi mà mẹ. Toàn đóng cửa nhưng bị mấy người đàn ông đi theo cô gái kia chặn đứng. Cô gái đẩy Loan ra đằng sau. Tôi là Thi, là vợ của người mà chị đẻ con cho mà đeo bám đây. Loan cắn răng xô ngã cô gái ra. Cô là vợ ai thì liên quan gì đến tôi? Tôi với chồng cô chẳng có quan hệ gì hết. Thi tóm tóc Loan rồi đập đầu cô lại vào tường, nghiến răng nghiến lợi. Không liên quan gì mà cô nhất quyết đẻ con cho anh ấy hả? Cô có biết xấu hổ là gì không? Bố mẹ cô không muốn đeo bám nhà anh ấy, dúi con gái cho anh ấy. Cô nhìn lại mặt mình xem có xứng đáng với Định không? Anh ấy là kỹ sư, lớn lên rồi cô cũng phải hiểu chuyện tình cảm của mình không gượng ép được chứ. Sao lại còn mặt dày đẻ con ra hả? Thì ra tay quá ác độc. Hơn nữa ngoài cô ta còn có 3 người đàn ông giữ đầu Loan làm cô không có cách nào chống cự được. Bà Tư thấy con dâu bị đánh, vội đặt cháu gái xuống la làng la nước lên. Con bé Ngọc khóc oai oái trong nôi. Nhìn thấy bà lão luộm thuộm tập tễnh về phía mình thì nhăn hết mặt mũi lại. Lại còn thứ của nợ gì đây nữa? Buông con dâu tôi ra! Bà Tư lao đến quyết sống quyết chết với đám côn đồ, nhưng chưa chạm vào áo Thi đã bị xô ngã. Cô dám động vào mẹ tôi sẽ sống chết với cô! Loan hét lên muốn đỡ bà Tư, bị một tên côn đồ đè xuống đánh túi bụi. Bà Tư hoảng loạn ôm con dâu vào lòng che chở cho cô. Thi hơi nhíu mày rồi ra lệnh cho đám côn đồ không được động vào bà. Một bên cười niềm nở. Mẹ, chắc mẹ không biết con là con gái của sếp anh Định, cũng là vợ của anh ấy. Chúng con đã kết hôn mấy tháng rồi. Người ta mới nói cho con biết anh Định có vợ cũ, do các cụ ngày xưa mai mối. Giờ người ta tiến bộ lắm rồi mẹ. Vợ chồng lấy nhau là phải yêu thương thật lòng. Anh Định với chị Loan đã bỏ nhau lâu rồi, nhưng chị ta vẫn còn cố níu kéo chồng con. Cô nói cái gì vậy hả? Từ xưa đến nay tôi chỉ có mỗi một người con dâu. Cô là con súc vật ở đâu chạy ra dám đánh con dâu tôi? Vẫn ôm Loan ở trong lòng, bà chửi lại. Lần đầu tiên bị chửi nặng nề như vậy, lại nghe tiếng em bé khóc ré lên ở trong nôi thì gằn giọng. Mẹ nên nhìn cho kỹ. Con trai mẹ ở trên thành phố bị người ta đày đọa như cu ly. Anh ta tốt phước lắm mới được con nhìn chúng. Con đã không trách mẹ với anh ta lừa gạt con thì thôi. Tốt nhất mẹ đừng có làm con điên lên. Hôm nay kiểu gì con cũng phải dạy cho con đàn bà này một bài học. Cô ta hất hàm. Con nhìn cái gì nữa hả? Mang con nhóc đi theo. Loan giật mình, tóm lấy đế giày của Thi, muốn kéo cô ta ngã xuống cùng mình. Cô mang con tôi đi đâu? Trả lại con cho tôi. Thi giằng mạnh Ngọc trước khi bà Tư kịp ôm lấy cháu mình, khiến cho đứa trẻ khóc ngặt nghẽo. Sau đó giẫm mũi giày lên tay của Loan. Cô không xứng nuôi con của anh Định. Đừng có mà lấy đứa nhỏ này làm lý do để cứu vãn nữa. Con gái phải theo bố. Từ giờ tôi sẽ đưa nó theo, tôi là mẹ của nó.
cái con khốn nạn này. Loan nhổm người lên rồi lại bị thụi cho ngã xuống. Miệng cô rớm máu, rỉ sắt trong miệng tanh nồng. Mẹ, mau tìm chú Năm. Bà Tư biết mình không đánh lại được người ta, lách mình chạy đi. Có người muốn đuổi theo bà xong bị Thi chặn lại. Cô ta ôm Ngọc ra khỏi nhà ra lệnh. Đánh cho nó biết thần biết phận, không chết là được. Khi Loan tỉnh lại trời đã xế chiều. Bà Tư thấy con tỉnh dậy, khóc hu hu òa lên như một đứa trẻ. Con ơi là con dọa mẹ sợ quá. Mọi người tụ tập trước sân rất đông. Nghe thấy tiếng bà cụ cũng lần lượt kéo nhau vào trong. Chú Năm với ông trưởng làng hỏi han chuyện gì đã xảy ra, nói cho rõ ràng. Đứa khốn nạn nào dám đến làng mình đánh con ra thế này hả Loan? Khắp người Loan không có chỗ nào là lành lặn. Cơn tức ngực và những khớp xương bị rạn làm cô đau sống đi chết lại. Nhưng nhớ đến con gái mình bị người đàn bà độc ác kia đưa đi, lòng cô còn đau hơn. Loan cầm ống tay áo chú Năm khóc lớn. Chú ơi, chú cứu con gái con với. Rốt cuộc mọi chuyện là thế nào? Con với anh Định bỏ nhau rồi. Anh ấy có vợ mới. Cô gái kia là vợ của anh ấy. Loan khó nhọc kể ngắn gọn những chuyện xảy ra với mình cả năm nay. Bà Tư nghe được thì thẫn thờ ngồi bệt xuống đất khóc hờ. Ông bà tổ tiên ơi, sao tôi lại đẻ ra cái giống súc vật không bằng con trâu chó thế này hả giời? Thấy bà đau đớn như vậy, xóm làng cũng không nỡ chửi mặt thằng con trai bà. Xong ai nấy đều nhìn thấy Loan một mình gánh vác gia đình ở tuổi 15-16. Giờ cô phải chịu cảnh thế này, ai mà không thương xót. Trưởng làng hỏi. Con bảo nó là con gái nhà nào? Dạ, con gái giám đốc cơ khí Nam Hà Nội. Cho thật chứ? Chú Năm vỗ đùi chan chát. Đi, mấy cô chú xem, có nhà nào rảnh rỗi mà cao lớn khỏe mạnh một tí, có chữ nghĩa thì càng tốt. Đi theo xe tôi lên trên đó, để tôi xem cái con gái giám đốc là cái giống gì mà dám bắt nạt đàn bà làng mình. Cái giọng giống đánh ghen ngược, bắt cả thằng ôn phụ bà kia về. Kể cả có bà Tư ở đây, tôi cũng phải đánh gãy chân nó. Cái Loan ở đây, chú sẽ mang con về cho mày. Loan nhất định đòi đi theo. Ngay cả bà Tư đang ngồi vật vã trước bàn thờ tổ tiên cũng vậy. Tôi đi, tôi đẻ ra nó được thì tôi cũng phải dạy nó được. Cứ như vậy trong đêm, 10 người chen nhau trong cái thùng xe của chú Năm lên Hà Nội. Chú Năm mua rất nhiều bìa cát tông, viết mấy dòng chữ ngắn lên đó rồi chia cho mọi người. Con cái giám đốc làm vợ bé cướp con vợ cả. Con rể giám đốc phụ người vợ nuôi mình ăn học. Gian phu dâm phụ. Nghĩ được câu nào chửi càng nghiệt, càng cay đắng là ông viết hết vào đó. 10 người thanh niên cầm theo mấy tấm biển đứng trước cửa công ty gọi tên Định và Thi, gọi tên cả ông giám đốc, đến nỗi mà lãnh đạo phường phải xuống hỏi xem tình hình thế nào. Lúc này một người trong làng mới thấy Định trên chiếc xe sang chuẩn bị phóng vụt qua cổng. Cả 10 thanh niên còn lại mới dàn hàng chặn đứng chiếc xe kia lại, lôi cổ đôi vợ chồng khốn nạn kia xuống xe, rồi đẩy chúng ngã bò lăn trên mặt đất. Loan được mẹ đỡ ra, nhìn vào Định đang chật vật dưới chân mình. Anh có biết cô ta bắt con của tôi đi không? Anh... Định lúng túng một hồi, chỉ cần nhìn thái độ của anh đã biết câu trả lời. Loan chưa kịp nói gì, bà Tư đã cầm một tấm biển đánh thật mạnh vào đầu con trai. Sức bà yếu, đánh con càng đau thì bà càng lung lay đứng không vững. Tại sao? Tại sao lại sinh ra thứ vô ơn bội nghĩa như mày hả? Năm đó tao đã nói, mày không thích con bé thì tao kiếm cho nó tấm chồng khác, để nó không phải khổ sở mãi vì cái gia đình này. Mày đã hứa cái gì? Mày nhớ lại xem, mày thề cái gì? Bà khóc đứt từng khúc ruột. Tao không có đứa con như mày. Từ giờ mày cứ sống cuộc sống giàu sang của mày đi, trả lại cái Ngọc cho mẹ con tao. Nhưng tao đảm bảo, chỉ cần bà già này còn sống một ngày, tao sẽ đi khắp cái thành phố này để kể về con trai tao, gánh gạo nuôi chồng. Chồng học cao hiểu rộng, bám vào váy con đàn bà để leo lên cao, phụ tình phụ nghĩa. Để tao xem mày có làm được cái chức kỹ sư kia nữa không. Mọi người bâu vào xem rất đông. Câu chuyện 1 đồn 10, 10 đồn 100. Ông giám đốc trốn lên xe phải đi xuống, tát vào mặt con gái. Còn không mau trả con cho người ta, chưa đủ mất mặt hay sao? Con bé ở nhà mình. Thi sợ đến xám mặt rồi. Bố cô ta tiến về phía hai mẹ con Loan, cúi gập người xin lỗi, không quên đổ trách nhiệm lên người Định.
hứa hẹn sẽ mang ngọc đến cho Loan, rồi ông ta kéo con gái đi. Mặc kệ Định vẫn quỳ trên mặt đất, anh ta nắm chặt tay hèn nhát đến nỗi không nói một lời xin lỗi. Hoặc trong mắt Định, anh ta vốn dĩ không có lỗi. Loan nhìn người mình từng gọi là chồng, bỗng nhiên có chút thương hại. Đến khi đón được ngọc trong vòng tay mình, cô cũng không cần để ý đến người đàn ông đó nữa. Hơn 10 người lại trở về làng trong đêm, hoàn toàn không quan tâm đến những chuyện gì xảy ra ở trên thành phố hoa lệ kia. Loan lại quanh quẩn với mấy mẹt bánh đúc của mình. Bà Tư đốt sạch quần áo của Định, kể từ đó không còn nhắc đến con trai nữa. Thi thoảng bà lén vào phòng Loan, thấy cô chưa ngủ, vết sẹo trên mặt chưa lành, vết thương trong lòng cô cũng còn lâu mới lành. Bà trèo lên giường ôm lấy con dâu, khẽ hát ru cho cô ngủ. Mẹ xin lỗi con, mẹ xin lỗi. Nước mắt Loan thấm ướt áo bà. Ngày tháng dần trôi qua, trong làng thi thoảng người ta vẫn nhắc về Định. Nghe nói anh bị cắt chức, bị đuổi khỏi công ty, sau đó đi đâu không rõ. Thi trở thành người đàn bà cướp chồng, cướp con, lại đánh ghen ngược với những câu chuyện trả dư hậu tử, chẳng còn mặt mũi gì gặp ai. Cha cô ta sau vụ đó cũng bị cấp trên để ý. Sau một đợt thanh tra tỏi ra bao nhiêu sai phạm, chắc chắn sẽ phải ngồi tù. Chú Năm chép miệng: có thế chứ, ở ác gặp ác, dám bắt nạt con gái làng ta. Khi nghe đến những người ấy, Loan không còn thấy quan trọng nữa. Tất cả đều xa lạ với cô rồi. Năm Ngọc 5 tuổi, Loan đã tích cóp được một số dấn vốn kha khá. Cô quyết định đưa cả nhà lên lại Hà Nội. Dù gì đi chăng nữa, trước đây bà Tư đã sống nửa cuộc đời ở trên đó. Hơn nữa cô cũng muốn Ngọc có điều kiện học tập thật tốt. Căn nhà cũ của bố chồng cô do các bác chiếm giữ giờ cũng sang tên mấy lần. Nghe nói con cái nhà đó cũng rượu chè bài bạc, nướng không biết bao nhiêu gia sản của bố mẹ. Loan mở một tiệm bún và đồ ăn sáng ở đây, gần khu nhà trọ ngày trước mà cô thuê từ đợt đưa bà Tư đi khám. Hôm khai trương có rất nhiều người làng đến. Anh chủ trọ cục mịch còn mang theo một chậu hoa đồng tiền đến chúc mừng, phụ giúp cả ngày trời. Anh tên Hiển, tính tình hào sảng, hay lo chuyện bao đồng nhưng nhiệt huyết, thậm chí còn ngỏ lời mời hợp tác làm ăn. Loan cũng đồng ý. Qua được 3 năm, mọi thứ cũng dần dần khấm khá và ổn định. Ngọc đã học lớp 2, quán bún của Loan ngày càng nổi tiếng, cần phải thuê thêm nhiều nhân công hơn. Hôm ấy Hiển gọi Loan sang một chỗ nói chuyện. Cô đang nghe thì chợt nhìn thấy bóng lưng quen thuộc. Người đàn ông dao cá đội mũ lụp xụp che đi nửa khuôn mặt, nhưng vẫn nhận ra anh ta còn rất trẻ. Chỉ có một điều, chân anh đi tập tễnh, giọng nói trầm trầm hơi khó nghe. Anh là người mới à? Loan bỗng dưng thấy tim mình đập nhanh. Người kia chỉ khẽ khi nhận tiền của Loan, run đến nỗi đánh rơi hết xuống đất. Mấy tờ tiền rơi trên nền đất mới vừa tạnh mưa, ướt nhòe và dính đầy bùn. Loan nhặt lên 2 tờ, đang định đưa lại thì anh ta đã chạy mất từ bao giờ. Sao thế nhỉ? Hiển gãi cằm khó hiểu. Ai làm gì mà anh ta chạy như chối chết thế? À, chắc là có việc gì gấp, để em giữ lại. Nếu lần sau anh ta có đến thì em đưa lại. Ban nãy anh bảo gì em cơ? Hiển càng lúng túng, gãi cằm thêm mấy lần nữa. Thấy con gái Loan đi học về, anh ôm bé lên rồi chỉ lên trời. Hôm nay trời đẹp quá nhỉ, chú mua kem cho con ăn nhé. Con bé cười tít mắt thích chí, rồi theo chân chú Hiển đi sang hàng kem bên cạnh. Loan vô thức ngẩng đầu lên trời. Màu trời xanh ngắt sau cơn mưa, cầu vồng nở rộ. Quý vị thân mến, quý vị vừa nghe xong truyện ngắn Gánh gạo nuôi chồng của tác giả Thạch Thảo. Sau khi nghe xong bộ truyện này, quý vị có suy nghĩ như thế nào? Hãy để lại bình luận để Lúa Vàng và tác giả cùng được biết nhé. Bây giờ xin chúc quý vị có một giấc ngủ thật ngon. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị.